Xin kính chào quý vị. Từ ngày 24 tháng 7 năm 2026, cá ngừ Việt Nam xuất khẩu sang Mỹ có khả năng sẽ phải chịu thêm mức thuế 12,5% theo mục 301, ngoại thuế tối Huệ Quốc và các nghĩa vụ hiện hành. Theo chính sách mới xuất hiện đúng thời điểm xuất khẩu, cá ngừ sang Mỹ vừa có dấu hiệu hồi phục, khiến cho doanh nghiệp đứng trước bài toán khó giữ đơn hàng nhưng không thể tiếp tục thu hẹp biên lợi nhuận. Trong 6 tháng đầu năm 2026, xuất khẩu cá ngừ của Việt Nam sang Mỹ đạt hơn 176 triệu đô, giảm 2% so với cùng kỳ. Mỹ vẫn là thị trường lớn nhất, chiếm gần 39% tổng kim ngạch xuất khẩu cá ngừ của Việt Nam. Đáng chú ý là sau 5 tháng sụt giảm liên tục, thì xuất khẩu cá ngừ của Việt Nam sang Mỹ trong tháng 6 đã bật tăng gần 100%, đạt một phần mức tăng này đến từ việc các nhà nhập khẩu thúc đẩy việc giao hàng sớm để phòng ngừa rủi ro về chính sách. Về mặt pháp lý thì người nhập khẩu Mỹ là bên nộp thuế. Tuy nhiên thì trên thực tế, phần chi phí tăng thêm thường quay trở lại với nhà nhập khẩu thông qua các yêu cầu về giảm giá, chia sẻ thuế, thay đổi các quy cách sản phẩm hoặc cắt giảm khối lượng đặt hàng. Điều này có nghĩa là doanh nghiệp cá ngừ Việt Nam đang không chỉ đối mặt với một khoản thuế mới mà còn đối mặt với sức ép tái đàm phán đơn hàng. Với các sản phẩm có biên lợi nhuận mỏng, mức thuế bổ sung 12,5% có thể thay đổi đáng kể khả năng cạnh tranh tại thị trường. Việt Nam không phải là nguồn cung duy nhất chịu mức thuế 12,5%, Thái Lan và Trung Quốc cũng thuộc nhóm này. Vì vậy, nếu chỉ xét riêng về mục thuế 301, cạnh tranh giữa Việt Nam và Thái Lan chưa thay đổi quá lớn. Sức ép không đến lớn hơn thì đến từ Ecuador và Indonesia khi hai nước này phải chịu mức thuế 10%, thấp hơn so với Việt Nam 2,5%. Khoảng cách này tưởng nhỏ nhưng rất đáng kể đối với mặt hàng như loi cá ngừ đông lạnh, loi cá ngừ hấp, cá ngừ đóng hộp và hàng gia công nhãn riêng. Nhóm thịt loi cá ngừ cắt khúc đông lạnh thuộc mã HS0304 hiện là trụ cột của Việt Nam khi xuất khẩu sang Mỹ, đạt gần 101 triệu đô. Trong nửa đầu năm chỉ giảm 2%, nhưng khi thuế tăng, đây là nhóm chịu sức ép lớn nhất vì người mua có thể dễ dàng so sánh tổng chi phí giữa các nhiều nguồn cung. Ở phân khúc loi cá ngừ hấp đông lạnh mã HS16 thì Việt Nam vốn đã gặp bất lợi về giá. Trong quý 1 năm 2026, Mỹ tăng nhập khẩu nhóm mặt hàng này, nhưng lượng mua từ Việt Nam lại giảm 34%, trong khi Thái Lan thì tăng 57%. Với mức thuế 12,5% không làm nhu cầu cá ngừ tại Mỹ biến mất, nhưng nó buộc các nhà nhập khẩu phải tính toán kỹ hơn về tổng chi phí sau thuế, về thời gian vận chuyển, khả năng giao hàng và mức độ an toàn của nguồn nguyên liệu. Trong ngắn hạn thì xuất khẩu cá ngừ sang Mỹ có thể giảm nhịp sau những đợt giao hàng sớm trong tháng 6. Áp lực rõ nhất là ở nhóm loi cá ngừ hấp, cá ngừ đóng túi và các sản phẩm gia công có biên độ lợi nhuận thấp. Mỹ vẫn là thị trường không thể thay thế của cá ngừ Việt Nam, nhưng sau ngày 24 tháng 7, cuộc cạnh tranh đã bước sang một mặt bằng chi phí mới. Xin cảm ơn quý vị đã chú ý lắng nghe.